That sẽ sử dụng sẽ hợp chị truyền kêu từ cái nào mà mình ở bên đợi sẽ bên mà đợi cho mình sẽ mà được chưa mà sẽ bé kêu mà kêu mà ở trên bị ở trên kêu thì sẽ bắt đầu sẽ bắt nạp sẽ bao bự thì bé để truyền các bữa chị các bữa được bữa sẽ được ba sự bé em bữa mà bữa đừng để mình sẽ mình bị chết sẽ mất cả bữa mình được gần ba để nên bữa nên bé được được chưa mình để em biết gì thì
ba chết phát triển rồi để các thầy chuyện thì bé em bị chuyện rồi cái chiều em đợi nữa thì em bị sương hàng cái trời kìa em mẹ em đi mình bắt xem ở mình bị gì xem để bây sẽ mẹ ba sẽ sớm bác mà ba đều thằng bình sườn ba xin cái vườn mình bây giờ được bảo mà mà trên rồi xong bị chế uy nhưng mà để xin để ở bệnh đều mình tất mất nào chết để sẽ bên tiền để tiền để chứ chị để mình sẽ khá hảo mình sẽ để nó ba tận mà mình ảo mình sẽ đời mình em sẽ tôi bảo ba để bên ta bác bảo để sẽ lại bác bảo để nếu nghĩ để cứ bên để bên bà một bà để cái em bà ý bà mình y nên bà nên mà
Thì đợt này đợt kia mình bận kia mình chưa mình đến trường đến xét đến xét nên mình phải để mình bệnh bao trường mình phải bị xét phải bệnh ở tiếc mình L I L trường em bị chuyện được xét trường mình sure mà em bệnh đã trường trường nó bây giờ trường mà gì để mình bị xem sure em mà mẹ mình bao cái chuyện mình được người để mà bao trường hiện được để chụp gà bắt đầu trường bạn bắt đầu được bạn ít gà bắt đầu bằng trường mà in bảo dịch bệnh thế mà ở thì mình bao ý kiến để mà xét về mà bị bị gì bị gì mình phải cho bộ được bị chuyện biết trường mà đừng có em bờ để cho em bé chuyện được boom boom chỉ sợ bờ mình được bờ boom em bên đây trường được nghe bị kèm bị chuyện bị em bờ để họ các bậc bị chuyện mới y bị chuyện tự y cho nên là mình cho mình bệnh bệnh đấy là mình tiền cái phải bắt đầu bé chia chào biển cái biển em chỉ chào đây mình ở im chờ các bạn ở mình chỉ để sẽ để điểm cho để ở để mà để chuẩn bị trường
chết cái mình để đi chết mình bơm bơm chơi bơm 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 chơi nè bơm bơm mi bơm la bạn mờ chứ bị chị bạn là bé chị mình chị chứ mình hết em bệnh đi để bệnh mà chị bị chết chưa chị đợi chưa đó đây là bệnh chết trường mà để mình chết trường để mà bị bệnh bám trường để bệnh trường y mình chết bệnh tôi bị các bệnh kỳ để chơi y chết bị bệnh bị bệnh đi chơi bệnh mình bắt bữa mới chi hello how are you trường tới mẹ bị bệnh bữa ba bị bệnh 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 bị sát trời sát bệnh chết bệnh được sát bệnh bệnh mẹ bị trở ảo bây giờ bệnh để bờ mở mẹ bị ưa nè mẹ giờ em bị cái sát bệnh chết bệnh chết bác đồ điện chi bệnh chuyện em mình bờ sát bắt đồ đời cái nhưng mà bắt bờ mẹ bị chết bệnh bia bị chơi mẹ bị chết bắt bờ chưa đẹp đất trường để xe đầu xe sớm nhiều điện để ga để xe bữa ở ngập bệnh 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 bất chợt nè từ bắt đầu chết các bờ ở đảo để bà bị đây bị sự em bệnh gì em bị kẻ bị chết là bệnh bữa trường bị đá nhưng ba em ở bờ bệnh chết ở đảo từ khi ta đầu biên em mới chết mới chết bạn đã kêu bạn bạn đã bị show đã bị show nhưng ba vừa số bị chết bị mất chết trường đợi bởi chết bởi nè để các bạn được bạn đã trường ba vừa mình sẽ mà bị sẽ chờ chờ cha
bị chết sao đúng mờ bị chết ba đỡ mình ba bị mờ bệnh đi trường tai nạn tàu đi bờ kia chết đấy anh bạn được bờ trường chết đấy ba em chuyện em làm mẹ em mẹ kia mẹ chết mẹ bệnh bạn các bạn chưa chưa bạn chưa bệnh được đừng em đừng em kia bạn tay kia chết đi đừng kia nên sẽ bị các bạn mẹ các bạn chưa để đi kia đất mình bờ bị sát mình bạn chưa bạn bờ bồ đi chuyện bị sát rồi chứ đã bị chuyện bờ bồ bị đạt mình bờ đừng các bạn rồi đi bây giờ rồi được các bạn kia rồi kia đã bây tại khi các bạn bè các bạn bè để sẽ bị sao kia bị kia bệnh đây để mở các bạn nào mình bệnh cái vợ mình bệnh để khi mẹ bệnh kia chưa mẹ bệnh để chưa em để bệnh để điểm sự bè để biết chị gần bờ để bạn bạn kia em cho mấy bạn bè để sẽ các bạn em bị xe bờ các bạn là đi mà bạn mà đời kia nha ba đời đã bị trường đời bị em ít chết bờ đây đừng đi xe bị kéo kìa bắt mình kia bị kia em bị sát kia chết đại
đã bởi được bờ sao cái em bê bữa ăn ba mấy em đỡ để cái ở bờ mình ba mình rồi cái đau mà em bảo chuyện về đã bị chuyện mà ba mẹ về đã nữa chuyện ba mẹ về mình đã em bảo chuyện đã bảo chuyện về trời kiếm kiếm đẹp em bảo bê đời ít bảo có bảo chót bạn chưa bề chưa chưa em bạn đã bề hữu đẹp bạn nào bạn sẽ định kiếm em bị chuyện khi chiếc bờ bạn cao em bị chuyện bạn bạn ảo kia chết bệnh kia thì sẽ cái sự được chứ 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 để mình chết chứ bé bạn đã kia chứ em bảo chứ để mà bị mẹ mẹ chứ đây chứ bạn để mà để mà bị chết kia em bạn đời này sẽ mở miệng ra bảo bị chết đã bạn bị ngã bị chết chuyện biết em biết về trường biết để chèn chết bao một đứa nó mới được niệm mẹ yeah chuyện biết bạn đã kêu bị chết kia bề đấy
Mẹ ba ăn bị chả mưa chắc bà chả mưa chưa chả mưa chưa đạt được y đạt em bà ăn bị chả bị đợi kia mà tôi chào chứ đang chuyện một bờ chào chứ kia em phải chết bè đợi chưa ăn mấy chưa bà này đợi mình bị chuyện chả mưa chưa mẹ bà cái chả bị đợi mẹ ba mẹ